Riêng mấy cái loại camera giám sát hay là chuông báo động bây giờ nhá, đéo bao giờ có cửa với mấy con cảm biến âm thanh này. Ngày xưa nhá, ở xóm tôi mà cứ nhà nào có cây nhãn hay là cây xoài, cây vải đang ra quả ấy, là kiểu gì cũng phải trang bị đến 2-3 con cảm biến này. Ui mẹ, mà cái của lợ này nó tinh lắm. Chỉ cần mẹ le ve ở trước cổng hay là ngoài bờ rào thôi là cái tai nó đã dựng mẹ lên rồi. Phải hôm nào mà nó mất điện đi ngủ ấy thì trèo vào bên trong, nhưng mà đã trèo được lên trên cây rồi thì kiểu gì cũng phát ra tiếng động đúng không? Thì mẹ thế là nó lại có điện, nó chạy ra nó lùa. Ôi thì mẹ, tôi nói nhá, đến lúc đấy các ông chỉ có hai cách: một là chạy thật nhanh, hai là thì mẹ cứ ngồi yên ở trên cây để cho nó sủa, đến lúc thì mẹ nó chán thì nó bỏ đi thôi. Chứ tôi nói thật, chứ ngày xưa bọn tôi đi ăn trộm thì mẹ là phải đổi bằng cả tính mạng ấy, chứ đéo như các ông bây giờ đi ăn trộm mà chỉ vào tù ấy, đến lúc ra thân thể vẫn còn nguyên vẹn đâu.